Còn không chẳng là đúng. Ra con rửa bố nhé. Tại một luôn. Không làm sao đi.
quá giờ này xong rồi bố nấu cái này rồi xem lại vâng con này đi xong tự nhiên thôi bố đi ấy đi hai mình đấy. Vâng. Bỏ thấp xuống cho nó thổi ra ngoài.
Được. Con này nó khỏe thật, nó chết đau quá. Con thử lên cái quần áo chứ. Để con thử bóng. Rồi. Em để miếng xe nhau khác này. Con này đó, không phải con ngon. Đấy, đông người lắm, người ta đầy người muốn luôn mà cũng còn ấy. Cái gì nhỉ cô ấy? Tôi nhớ cái cô mà mình lâu cứu con ấy. Người ta cổng người ta cố là gửi cổng với bác sĩ người ta được thành công. Xong rồi ta có các bạn có thể biết là cái tâm chuyện đấy. Đấy, một người cũng dặn ngay nhìn cô gầy lắm ạ. Hình là một kiểu con này. Bữa nào hai con lên để quấy sữa, quấy dây sữa nhỉ? Chiều mát nhỉ? Dễ mát. Lốc nhỉ? Chưa bạn. Ừ.
Nhưng mà cái bộ nó không có dai nhiều chưa? Quả này là đi quả tiếp, đi quả xoay như này. Anh em cứng chơi. Cái cọng inox tao luôn ấy. Ừ. Đánh con 6.000 không? 60 60.000.
Ai nhà giàu có tiền mua vàng không biết. Đây, cái bé, bé. Rồi, để chặt vào. Thì bà cũng có thể ở lại ăn cơm được không nhỉ? Quay đây, quay. Con chỉ đến đây là quên cơm. Không sợ. Đây được rồi con đi. Con em đi đây không phải đi để cũng phải ra nhá. Mình nuôi thơm thế nhỉ? Nhà nuôi được gì vậy? Sạch đảm bảo an toàn thực phẩm đấy. Ôi, cho con xin một cái nhé. Cái ngon thế nhỉ? Đấy, cho con xin thôi. Đây. Thì là ấy phải đói quá. Chả phải đói. Vâng. Thơm nhá. Cái này khỏe không? Không sao đi. Để con em. Ba không. Vâng. Yêu. Này đi bán nhà của mình sạch ấy, người ta xem người ta thấy ngon ấy, thấy nhau người ta mua, mà cái đen đúng không? Anh em bán hết. Vâng. Tiền để tiền lấy tiền mua cá mua bã nữa nhỉ? Hôm nay đầy đặn. Ôi thế nhỉ? Đây thời tiết này. Nóng nhỉ? Con đi. Là cơm chưa. Sợ quá. Em có bị gì? Có rồi. Có cay đấy. Đây là ăn chanh hả? Cay bắt đầu ngon. Em có thể. Rồi. Ok. Ôi, Đâu vậy? con nhắc cho con cơm đi. Rất là ngon. Ngon nhạt, ngon lắm. Đi qua rồi.
là chết còn cho ra và chết phải xong ta đã từng xong không chưa này ngon quá mang không cay lắm bật quá quanh cái đuôi này đúng rồi lại hết rồi đây kéo cho nát quá chợ lên đói quá đâu chắc quá đây đâu có